If you have heard about the legend of the Vietnamese ancestor, you may reckon that Vietnam is a nation of movement and division from its beginning. This is true in its modern history. Since the early 20th century, Vietnamese have gradually spread out all over the world. Like their countrymen in the homeland, overseas Vietnamese is not a united community. In general, there are 5 categories of Vietnamese diasporas. The first wave of immigrants was conducted under the French colonization. At that time, Vietnamese were moved to France and neighboring states like Laos, Cambodia by the French colonizers. The second category are those fleeing Vietnam as refugees after Vietnam War ended and their descendants. They usually reside in Western industrialized countries, mostly in the US and Australia. The third group consists of Vietnamese who work and study in the former Soviet bloc in Central and Eastern Europe like Russia, Germany, and Poland. They stayed there after the Soviet bloc collapsed. The fourth category includes recent economic migrant workers or PRICE living in developed Asian countries, such as Japan, Korea, and Taiwan. The most recent migrating group consists of naturally born Vietnamese going abroad for education and staying as permanent residents. There is no geographical limit for this group. As you can see, members of the group are different politically, culturally, and educationally. Interestingly, 2 groups with the closest migration time have the most in disparity. Needless to say, they are different from Vietnamese living in the country. You may ask how I can prove this statement. I told you via a kidnap of a man named Trịnh Xuân Thanh. So who is Trịnh Xuân Thanh? He is a former Vietnamese politician. He was accused of causing losses of $147 million in a state-owned company in 2016. He went missing later that year, allegedly running to Germany. In early August 2017, Thanh appeared on Vietnam's national broadcaster VTV saying that he voluntarily came back to Vietnam to face his crimes. His German lawyer, who was helping him filing for asylum status in Germany, suspected that he was forced to say so. German government also accused the Vietnamese government of kidnapping him, while Vietnam's government denied it, saying he turned himself in. The issue staged a heated debate within Vietnamese community and was covered thoroughly in the media. Tại Đức thì cũng có phân ra làm một số cái nhóm khác nhau phản ứng về những cái thông tin mà chúng tôi đưa ra. Có những nhóm họ tổ chức họp báo và họ nói chuyện trên phát trực tiếp trên Facebook hoặc đâu đó. Họ nói rằng là cái vấn đề này bắt cóc là có những cái là bắt thì bắt cóc bắt là đúng, có người thì lại tuyên truyền là nói thật như là những doanh nghiệp rất lớn ở đây họ nói rằng là bắt cóc là đúng, để thế nọ thế kia. Mặc dù họ cũng hoạt động trên nước Đức, họ là doanh nghiệp Đức nhưng mà họ lại không hiểu pháp luật Đức là việc mà đi sang một đất nước mà cầm mật vụ sang Đức mà bắt cóc thì đấy là một cái việc vi phạm pháp luật, vi phạm chủ quyền của nước Đức rất là nghiêm trọng. Đấy, và cũng có những cái nhóm họ im lặng, đó là họ không nói gì bởi vì là họ cũng không họ biết rằng là nếu mà họ comment vào những cái đề tài này thì có thể là họ về Việt Nam có thể gặp rắc rối, đấy là họ tự nghĩ thôi, hoặc là cũng có cái gì đó khó khăn. Và có nhóm khác nữa thì đấy lại hoàn toàn ủng hộ cái việc mà đưa tin này một cách trung thực, nhanh nhất, gọn nhất. Và tôi rất ngạc nhiên rằng là cái nhóm mà ủng hộ việc đưa tin như tờ Thời báo thì rất lớn. To explore this diversity in coverage of this issue, 395 Vietnamese articles published in Vietnam, Germany, and the US were analyzed. First thing first, the media did not cover the same things. While media in Vietnam reported more about Trịnh Xuân Thanh crimes and escape, diasporic media in Germany reported more about his kidnap from Berlin. Diasporic media in the US tried hard not to leave anything out. When it comes to framing of the key kidnap event,
Media in Vietnam followed its government's narrative to say that Thanh voluntarily came back to the country, while Vietnamese media in Germany strongly prioritized German government statement, mainly describing this as a kidnap. This time, diasporic media in the US followed their German counterpart. What is the most interesting is how these media evaluated the Vietnamese government before and after the kidnap. While media in the US remained negativity, media in Vietnam remained positivity. Vietnamese media in Germany changed its evaluation from neutral to negative. In opposite, evaluation of Trịnh Xuân Thanh by media in Germany turned from negative to neutral, while evaluation by the other two remained negative. Now we see the difference, but why does it matter? Well, it does regarding media environment in Vietnam. Cái điều rất là khác biệt của tờ Thời báo là một tờ báo tự do và không có phụ thuộc, cũng như là không chịu sự chỉ đạo hoặc là hướng dẫn của bất cứ một cái tổ chức, một cái đảng phái hoặc là một cái cơ quan nào, kể cả phía Đức cũng như với Việt Nam. Cho nên chúng tôi đưa tin một cách thẳng thắn nhất và trung thực nhất, không cắt xén. Còn những cái tờ báo ở trong nước thì họ phải là báo chí và truyền hình trong nước đều là dưới sự quản lý của nhà nước, mà do Đảng Cộng sản theo điều 4 hiến pháp là cái nơi mà trực tiếp lãnh đạo và điều hành. Thế như vậy là toàn bộ cái báo chí và trong nước đều nằm dưới sự lãnh đạo của một cái đảng, và họ phải nói theo những cái điều mà cái đảng ấy muốn. Còn những cái mà đi ngược lại cái điều đó, hoặc là đưa ra những cái sai lầm của cái đảng đó, hoặc của cái nhà nước, hoặc của cái chính phủ, hoặc là những cái bộ máy hành chính và những cái công chức đi kèm theo, họ có điều gì sai trái thì tất nhiên những báo chí trong nước họ không thể phản ánh một cách trung thực và hiệu quả nhất. Ngoài ra thì cái tờ báo của chúng tôi cũng có những cái điều kiện là tiếp xúc với cả những cái cơ quan cấp cao nhất của chính phủ Đức cũng như là của các chính phủ ở châu Âu, cho nên chúng tôi có điều kiện là đưa ra được những thông tin sự thật và có nguồn gốc, có nguồn chính xác từ những cái cơ quan này để cho phục vụ bạn đọc một cách nhanh nhất, kịp thời nhất. Còn ở trong nước thì đương nhiên cái điều kiện tiếp cận với quốc tế, với cả những cái cơ quan của châu Âu cũng có hạn, bởi vì ở nước ngoài chỉ có những cái cơ quan đại diện như Đài Tiếng nói Việt Nam hoặc là Thông tấn xã Việt Nam nằm ở một số nước tại châu Âu. Tuy nhiên thì không phải họ thường là né tránh hoặc là họ không làm những cái thông tin mà trong nước bà con yêu cầu, họ chỉ đưa những cái gì mà phía đảng hoặc là chính phủ muốn. Cho nên là cái nguồn tin đó đối với trong nước nó rất là nghèo nàn và nó ít, và thậm chí là nó không đầy đủ. Cũng vì những cái tờ báo trong nước, hơn 800 tờ báo với hàng chục nghìn phóng viên đều im lặng, không đưa tin về cái vụ việc diễn ra rất nghiêm trọng này. Và trong cái 21 phiên tòa xét xử của tòa thượng thẩm Berlin, họ cũng không đưa tin một dòng nào. Thì đây là cái điều mà rất ngạc nhiên khi những cái cơ quan truyền thông lại im lặng. Và tất nhiên những người dân ở trong và ngoài nước có thể họ cũng dễ hiểu thôi, bởi vì họ bị những cái cơ quan truyền thông này bị điều khiển, bị điều hành và ăn lương của những cái tổ chức, đó là tổ chức đảng và chính phủ ở Việt Nam họ nuôi, cho nên là họ không thể nói cái gì mà ngược lại với cả cái nơi mà họ trả lương đó đã yêu cầu này. Thì cũng gặp phải một số cái khó khăn nhất định, đó là việc có những cái người mà bên này tạm gọi đấy là dư luận viên, mà họ rất là thân thiết với Đại sứ quán Việt Nam ở Berlin, đã có những cái nhắn đe dọa tính mạng, hoặc là hoặc là trên mạng xã hội thì họ cũng có dọa giết hoặc là dọa bắn hoặc là thế nọ thế kia. Thì cái điều đó đương nhiên là đối với báo chí thì cũng thường hay gặp, và tất cả những cái việc mà nguy hiểm và đe dọa đến cái trang báo Thời báo, tức là một trang báo của Đức, thì đều được chúng tôi thông báo cho bên cảnh sát điều tra để họ trực tiếp làm việc với cả những cái nơi mà phát tán những cái thông tin đó. Vâng. Và còn phía Việt Nam thì tôi thấy rằng là gần đây có một số cái quan chức, một số lãnh đạo Việt Nam hoặc một số cái người thạo tin trong nước cũng thường xuyên, thời gian đầu thì họ cũng giữ khoảng cách và họ không có nói gì cả, mà họ chỉ xem. Nhưng mà gần đây thì họ cũng bắt đầu là gọi điện trực tiếp hoặc họ hỏi thông tin trực tiếp từ tôi về phiên tòa xét xử cũng như thái độ của nước Đức đối với cả Việt Nam trong cái vụ án này.
Tôi nghĩ rằng đấy là một điều rất tốt, và thậm chí là có những người còn muốn là tôi dẫn họ đến tòa để họ đến đây họ cùng tham dự, họ xem, họ nghe ít nhất là một buổi để họ biết rằng là sự thật là như thế. Thì tôi thấy đấy là cái điều là thay đổi cũng khá lớn trong cái suy nghĩ của những cái người Việt Nam, thậm chí những người mà khi tôi ở ngoài bên ngoài họ hoạt động sinh hoạt trong những cái tổ chức, những cái hội đoàn phải nói là rất là đỏ. Tức là cộng sản, họ là cựu chiến binh của quân đội nhân dân Việt Nam, là đảng viên Đảng Cộng sản, nguyên đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam rất là nhiều năm rồi. Nhưng mà khi mà gặp ngoài như vậy, nhưng có những lúc họ đã vào thẳng văn phòng tôi, bắt tay và chia sẻ và ủng hộ tôi, và tôi đã đưa tin rất là đúng, bởi vì họ nói rằng là chúng tôi đã qua nhiều tuổi và chúng tôi không thể làm được cái điều như anh đã làm, và rất mong muốn chia sẻ và mong các anh sẽ tiếp tục đăng tin như vậy. Vietnam is now ranked the 175th among 180 countries in World Press Freedom Index. The added diversity that diasporic Vietnamese media bring about gives us hope that Vietnamese can access to multidimensional news.